vui. Tuyệt, thầy cô rất là nhiệt tình trong quá trình hướng dẫn tụi em khám phá trường Fabric. Em thấy rất là vui ạ. Tại em được tham quan những máy móc, những trò chơi và đặc biệt tiếp xúc những thầy cô ở đây đặc biệt rất là dễ thương. Em có biết thêm nhiều về các ngành kiểu để chọn lựa nó sẽ dễ dàng hơn. Ngày hôm nay là khá là bất ngờ vì không nghĩ là chương trình được bên nhà trường mình làm bài bản và đầy đủ như thế này. Dạ. Vui vẻ, năng động và rất là nhiệt tình. Dạ vui vẻ. Dạ vui, chơi vui, mình gặp được mấy chị rất là xinh. Theo quan điểm của em thì em chỉ thích pha sữa máy lạnh, làm sướng mát cơ thể mình.